thường giờ này đã hò hò rồi, thế mà hôm nay chẳng ngủ được. Một cảm xúc khó tả, buồn hồn khi em nghĩ lại chặng đường chúng ta đã đi. Hai đứa, hai cá tính hoàn toàn khác biệt. Mọi thứ tưởng như quá khó để hòa hợp ấy lại trở thành dấu ấn hoàn hảo trong cuộc hành trình của chúng mình. Em yêu sự chân thành, mộc mạc nơi anh, yêu bờ vai ấm áp, bình yên, luôn chở che cho em. Yêu sự nhiệt huyết luôn cháy bỏng trong anh để tiếp sức mạnh cho tình yêu chúng mình. Lề xề chạy theo anh thấp trốn, vì em là cô gái sẵn sàng xách ba lô cùng anh lướt trên mọi nẻo đường, vì em là cô gái vẫn nghêu ngao hát ca trong tiếng đàn anh, vì cả thế giới của em chỉ cần người ấy điều giản dị, vì không có thứ gì có thể ngăn bước chân chúng mình phải công anh. Anh hứa với em một điều là lúc nào cũng sẽ làm cho em vui vẻ, và chúng mình sẽ quãng đi thật nhiều nước trên thế giới này để làm cái chung của mình. Với em, ngày cưới không phải ngày hạnh phúc nhất, bởi vì ngày nào bên anh cũng thật tuyệt vời. Nhưng anh ơi, ngày cưới đủ đặc biệt để em biết rằng chúng mình sẽ cùng nhau bước sang một hành trình mới. Dù buồn vui, sướng khổ, anh hãy cứ tin rằng luôn có em đồng hành cùng anh, bên anh vượt qua mọi thử thách như cách chúng mình vẫn thường làm.